Hôm nay là ngày 13 tháng 1 2023 nè. Hôm nay là bão tuyết nè. Bà con thấy không? Tuyết đầy luôn. Đó, chết rồi, mình quên rồi, cái nón lên rồi. Đây. Tuyết ngập tràn, không có ai cào hết. Tại vì tuyết đang rơi thì họ sẽ không có cào. Kỳ này bão tuyết thì nó lại đỡ hơn cái năm vừa rồi, mùa vừa rồi bão tuyết, nó vừa bão tuyết mà gió cả 140 km/h. Xin lỗi cái hình luôn ha. 100 đến 140 km/h luôn á. Mình đi mà nó mình té luôn á. bò năm ngoái. Tại vì mà lúc đó nó lạnh quá, mình lấy điện thoại ra là điện thoại tắt luôn. Thấy ghê không? Nhà hàng đây. Mới vừa vô tuyết ở dưới đây, chỗ bậc thang lên. Bây giờ là mấy chiếc sedan nhỏ nó dẫn chạy, cái này xe nhỏ nhỏ vẫn còn chạy được. Cái lá hồi nó nhiều là nó chạy luôn. Đây là thằng con nó quậy. Nó chơi tiếp. Cái xe này chiếc Ford Focus sao này, hai Ford xíu á. Gì? Đây. Rồi. Nè, thấy không? Giờ là ai muốn chơi tuyết là chơi thoải mái luôn. Không biết mà mọi người có nhìn thấy tuyết rơi không biết. Nè, nhìn ở đây nè. Nhìn chỗ cái nền thấy đen tuyết rơi mà. Chỗ cái nền màu đen mới thấy tuyết rơi. Tròn quá. Chưa thấy ở trên thấy. Bữa trước hồi hôm 14 tháng 12 là tuyết nó ngập luôn, ngập cao đến cửa luôn á. Đây phía sau nhà mình gió thổi vô tuyết nó đi như con sóng đó. Đây. Hôm nay chắc chắn là không có khách rồi đó. Ok, rồi thôi, chúc mọi người một ngày tốt đẹp nha. Chắc hôm nay không đi làm đâu, rồi ở nhà tận hưởng cuối tuần vui vẻ. Bye bye mọi người. Okay. Last weekend.